the DRBA people, but they can't find it either. Thầy cố gắng nhờ người ta kiếm ở bên cái đạo tràng ở Tiến Hóa mà họ cũng không có nữa. So it's a really big loss to me personally. Đối với thầy cái này quý lắm, mà mất uổng quá. And I still don't remember anything the way he explained that really stuck to my mind. Thì những cái ngày giảng cái phần này không thể nhớ cái gì mà nó đặc biệt để mà nó để thầy ghi tâm để mà học hỏi. So anyway, we talked about way place, nói về cái đạo tràng. It's a way place or sometimes called a temple. Đạo tràng mình Vimalakirti uses the word way place, not a sư miếu. Ngài không dùng cái chữ đạo tràng, chứ không phải dùng cái chữ là sư miếu. Sư miếu in sư miếu is temple. Chùa miếu, Vietnamese chùa miếu. And so he uses the way place. Ngài dùng cái danh từ tên là đạo tràng. The way place is the place where you go to find the way. Okay? Cái đạo tràng là chỗ mà quý vị tới để tìm cái con đường. Okay? Meaning the implication is very clear. He says, as a Buddha, Vimalakirti is a Buddha. It's a transformation of a Buddha who came to our world to help Shakyamuni Buddha propagate Buddhism. Thành ra Ngài Vimalakirti là một hóa thân của Đức Phật mà tới đây hiện ra để mà hóa thân ra để giúp Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật hoằng pháp. So he's basically he's teaching us. He says, this is a place where you go to find the way. Even if you're not looking to practice it, if you're looking for the way, this is where you need to go. Okay? Thành ra cái ý Ngài nói là nếu như mà quý vị, mặc dù quý vị không tính tu đi nữa, nhưng đều quý vị mà muốn tìm con đường, còn tìm cái đạo đó, và tới cái chỗ này tìm mới ra được. Meaning that it's not, if you look for the way, it's not something you can listen on a cassette. Thành ra nếu đạo là quý vị tìm cái đạo, không thể nào nghe trên băng được. You cannot find on the YouTube, on online, quý vị không thể kiếm trên cái mạng được. You cannot find it from reading the books. Quý vị không thể nào kiếm cái đạo trên cuốn sách. In particular, you cannot read it, you cannot find a way by reading the Tripitaka even. Our Bible, if you will. Our Buddhist Bible is the Tripitaka that has the store of all the Buddhist teachings, the proper teachings for Buddhism, if you will. It's basically our official scriptures, official teaching from the Buddhas and the Bodhisattvas. Cái Tam Tạng là cái nơi mà quý vị mình ghi chép lại những lời dạy của Phật Bồ Tát, hoặc là cái nơi mà quý vị có thể có những cái lời dạy chân chính. Right there is the teachings, but it's not necessarily the way. Đó là cái lý, because the Tripitaka is basically the principles, if you will. The Buddha teaches you about theory. Thành ra cho hàng Tam Tạng là Đức Phật Bồ Tát dạy chúng ta về cái lý, cái giáo lý. But the way, what is the way? Còn con đường là cái gì? The way is where you walk, where you do things. Con đường là cái chỗ quý vị để mà quý vị đi, quý vị để mà làm. Am I making sense to you? Có lý là không có lý? So this is a fallacy of a lot of people
who study Buddhism. Đây là cái sự hiểu lầm của nhiều người mà nghiên cứu về Phật giáo. They think that they go to university and get a degree in Buddhology, for example. Người ta nói là người ta lầm tưởng là cái vị vào chùa, cái vị vào trường đại học, cái vị lấy cái bằng về bằng tiến sĩ về Phật học. And then you know about Buddhism, cái vị hiểu về Phật giáo. Yes, if you get a PhD degree in Buddhism, yes, you understand the theory about Buddhism. Nếu quý vị lấy cái bằng Phật học thì quý vị chỉ hiểu về cái lý thuyết Phật học thôi. But you don't know the way, để quý vị không thể nào thấy cái đạo được. This is such an important distinction that the Chinese never emphasized. Đây là cái sự phân tách nó rất là quan trọng mà bên cái giáo lý người Tàu không giảng một cách rõ ràng như vậy. The Asians don't explain this properly in my mind. Đối với thầy, người văn hóa, người Á Châu không giảng cái quan niệm đạo tràng này một cách mà chính xác. Why does this Buddha call it way place, not a temple, or not a church, not a synagogue, not a whatever, okay, soccer ball, soccer field, okay, soccer place. Tại sao cái vị Phật này không gọi cái này là đạo tràng, không gọi là cái nhà thờ, không gọi là cái chùa, không gọi là gì đó, okay. So that's because, yes. The way is the practice, not the theory, right? The way, okay, I'm coming to that. Okay, if you want to find the way, you want to find Buddhism, read the books, get online, go to the university where you can find all those. Như quý vị muốn tìm cái Phật giáo thì quý vị có thể tìm cái tài liệu ra được, từ những tài liệu ra có học được. Okay. But what is the way? Đây con đường là cái gì? What is the way? That's a question from online people. What is the way? Orange. The way tức là mình làm theo cái lý thuyết đó, hay mình khám phá ra cái đó dạy cái gì ở phía sau đó. The way is you do something and you understand the principle behind why you do that thing. You do something, and in doing that, you understand, you discover the principle behind that practice, that act of doing. That's what he's saying. Agree, disagree, đồng ý hay không đồng ý? Làm để hiểu cái lý. So the way is, according to him, the way you do something in order to understand the principles. Đạo, theo thầy Hiền Trì nói, đạo là cái mình làm để mình hiểu được cái lý. Has a good point here, because basically the way, according to him, the way is that the way, the implication, what he's saying, the way is a form of, is doing so that it helps you understand the principles better than simply reading it. Nói cách khác, cái ý thầy Hiền Trì nói đó là cái vị làm đi theo con đạo để hiểu được cái lý mà khi mà quý vị đọc không thể hiểu được. In other words, when you read from the books, you read, you hear from your teachers, your professors, from me. You only hear about the principles. You really don't understand yet. What he's saying is by doing, by actually walking, by doing something, you actually have a different insights into the principles that you heard.
For example, you can pick up a book from a child handbook and from and all kinds of books about meditation. You learn about the theory of meditation. All you read is theory. Cái vị đọc cuốn sách đó thiền là cái vị đọc về cái lý thuyết của thiền thôi. But by actually meditating, mà khi cái vị thiền đó, you actually one day you'll be able to penetrate the things you read in the past. Yes or no? Nếu như mà quý vị ngồi thiền thì trong tương lai quý vị sẽ hiểu được những cái lời quý vị đã đọc trong sách thiền. Yes or no? Okay? So that's why it takes both the theory and the practice. Thành nói cách khác, for meditation, you need to learn about theory and then you need to practice in order to understand the theory behind it. The theory you read. Nói cách khác, là thiền nó không giản dị những quý vị tưởng đâu. The Vietnamese or the intellectuals, they read a lot of books on meditation. They think they understand meditation because they come to the temple, they hear, oh, I heard that before, I read it before. Nhiều người ta nghiên cứu, người Việt Nam, người có học thức, người Tàu ta thích đọc sách về thiền. Ta nói là cái gì tôi cũng biết hết rồi. Vào nghe giảng thiền thì nói là mấy ông thầy nào nói là mấy người giảng thiền tôi nghe hết rồi, tôi đọc hết rồi. Okay, so what they don't understand, unfortunately, is that what sounds very simple actually has many layers. Okay, it has a depth that goes beyond your comprehension, your shallow understanding. In other words, sự thật là cái lời dạy bên Phật giáo mình, nhất là bên thiền chẳng hạn đó, có nhiều cái chiều sâu lắm. Mà quý vị mà không thấy được, quý vị chỉ hiểu với cái óc suy nghĩ quý vị thôi, là quý vị chỉ hiểu một cách nông cạn thôi. In other words, to put it bluntly, what you understand from reading, from hearing, from listening, okay, is basically very, very shallow. Nói cách khác là quý vị vì cái hiểu nó nông cạn như vậy, you need to practice in order to penetrate in meditation, to drill through this wall of ignorance, this wall of confusion, this fog. Okay, that the meditation, well, when you meditate, you enter samadhi, and that shines a light upon the fog that surrounds you, the fog that surrounds your mind. Thiền là một cách luyện, cách làm để mà quý vị nhập định. Khi mà nhập định đó, cái vị phát cái quang đó, ánh sáng đó nó có thể phá tan, nó có thể xuyên thủng cái màn mà nó đang bọc quý vị. Okay? If we say it, we tell it, we say it like that, it sounds insulting. That each one of you walks around with a fog behind your head, not an aura, a fog. Nói cái khác, nói cách trắng trợn là mỗi người quý vị đi á, là cái đầu quý vị nhìn kỹ thấy đó, cái đầu quý vị nó có một cái màn, một cái vàng toàn là gì đó, fog. What's fog in Vietnamese? Là cái sương mù xung quanh cái đầu quý vị đó. Nói hơi sốc tai một tí. Okay? And so when you meditate, you enter samadhi. The purpose of meditation, khi mình thiền đó, là mục tiêu của thiền là mình nhập định. Again, get this. You meditate in order to enter samadhi. Is that clear? Cái thiền, mục tiêu thiền là để nhập định. If you meditate in order to feel good, it's okay. Be that way. It's okay. Yeah. The better form meditation is designed to help you enter samadhi. Sự thật có nhiều người ta thiền tại ta muốn sung sướng, thoáng khoái, thoải mái. Cái đó không phải là mục tiêu chính của thiền. Mục tiêu chính của thiền là để nhập định. The Buddha, when he taught meditation, is primarily to help you enter samadhi. No other reasons, no other goals.
Okay? For us Buddhists, we teach you meditation, we meditate. It's in order to enter samadhi. Đối với người Phật giáo chúng tôi, nó khác ở ngoài chỗ là bên Phật giáo chúng tôi chú trọng thiền để nhập định. I repeat, Buddhist meditation, as far as Mahayana is concerned, as far as Chan is concerned, tôi nhắc lại, thiền đối với Đại Thừa chúng ta đó, okay, is you meditate to enter samadhi. Cái vị thiền để nhập định. And by entering samadhi, you feel good. That's a residual effect of entering samadhi. Một khi cái vị nhập định đó, thì cái vị xuất định một cái thì cảm thấy rất là khoan khoái, là an lạc. Cái đó chỉ là cái dư âm của cái thiền thôi. If you don't enter samadhi, whatever relaxation, whatever benefit you get from meditation is extremely shallow. Not worth it personally. If that's what all you get from meditation, then eventually you might as well switch to transcendental meditation or yoga or whatever, or qigong, whatever. You get a lot more out of the other practices. That's in my humble opinion. Đối với thầy, nếu cái vị chỉ thiền mà cảm thấy là để mà relax một tí thôi, mà không mục tiêu không phải để mà nhập định, thì chẳng thà như vậy. Cái vị đi tập yoga, đi tập tai chi, đi tập khí công, đi tập gì đó nữa, thì nó lợi hơn cho quý vị nhiều. On the other hand, if you practice Buddhist meditation, and if it's for the purpose of entering or developing your samadhi power, ngược lại, nếu vì cái vị thiền Phật giáo này chúng ta, nhất là Đại Thừa chúng ta, để với mục tiêu để mà phát triển định lực cái vị, thì I guarantee you get a lot more out of it than yoga, than tai chi, than qigong, than any other practices. Để cam đoan cái vị. Because I've been teaching this for 15 years now, and this is what all my students have told me, have experienced. Okay, yes, internet. Would you say that when we enter samadhi, we are in reality? You are in what? Would you say that when we enter samadhi, we are in reality? In reality? Yes. What's reality? You cannot use words like that. You're trying to confuse me. Yeah? We are in the real world. What real world? You're in the real world already. Why you need to enter samadhi to go into the real world? Where have you been? You're in some kind of world I don't know about? Is this a ghost or what? Nó là nhập định để vào cái thế giới thực sự. Thế giới thực sự là thế giới gì? Cái gì ở chỗ nào vậy? Cái đây thế giới thật rồi chứ còn đi tìm đâu nữa. Where else you need to go to look for the real world? Is there a real world besides where we are? Rosemead, California is very real to me. This world isn't real? It's very real to me. What are you talking about? That's where I find the way places. It's very real. Huh? Thế giới này có phải thiệt là không thiệt? Nó không thiệt, sao mình tìm một đạo tràng? If it's not real, how can I find a way place? Huh? If it's not real, the way place that I find will also not be real. Right? Nếu mà nó không thật, thì cái mà thầy kiếm, nó không thể nào thật được đâu. Cái đạo tràng ở đây kiếm ở cái trong chỗ mà không thật, làm sao nó thật được? It's a Hinayana teaching. They say it's empty and that kind of crap. No, don't believe it. It's real. It's very real. To me.
Nó đừng có đọc sách theo cái tiểu thừa nói là cái này là thật là giả này nọ. Không có đâu, cái này thật hết. It's all real. Otherwise we'll be wasting our time. Nếu không thôi, nếu không thật thì mình phí thì giờ mình rồi. Okay. Yes, correction, yes. Master, when studying the Buddha Dharma, how do we recognize the deviant teaching? Because I've met people who study under deviant teachers and they become a completely different person. How do we avoid deviant teaching, deviant teachers? Well, basically, câu hỏi sao mà tránh cái tà? Basically, you have to look at the teacher. Thì phải nhìn tới cái người dạy. So, for example, how do you know that the teacher is not deviant? Sao ông thầy dạy mà không phải là tà? Let me think about that. Để phải suy nghĩ một tí rồi. If you want to learn the proper Dharma, you have to come to a way place. Khi mình muốn học cái chánh pháp, cái phải tới cái đạo tràng. That's what Vimalakirti is trying to remind us. Ông Vimalakirti cũng dạy như vậy đó. Okay? Because a way place by definition is where you find the way. Đạo tràng là nơi mà quý vị tìm cái con đạo. The way is, let me give you a long answer here. Cái con đường. The way is a way to get out of this fog that's enveloping us. That is making us blind. That make us suffer, make mistakes, create offenses. Cái đạo là cái con đường để chúng ta thoát được cái mù mờ này, cái mù mịt này. Our mind is foggy. Óc chúng ta nó bị mù mờ, and we don't even know it, mà chúng ta không có biết. Okay, so the way is the way to get out of this fog. Là cái con đường để mình thoát được cái chỗ nó mù mờ này. For example, in Buddhism, như bên Đại thừa chúng ta, we have one way to get out of this fog is rebirth to the Pure Land. There's nothing foggy at all. You go there, the way is straight. You go straight and you become a Buddha. Như Đại thừa chúng ta, một con đạo, một con đường là có thể mình vãng sanh Tây Phương Cực Lạc, rồi qua bên kia mọi sự nó đều sáng. Okay? Con đường nó thẳng, you go there, you become a Buddha for sure. One lifetime. Qua bên kia, một kiếp trở thành Phật. Guaranteed by the Buddha. That's the nature of that place. Cái chỗ bên kia nó như vậy. Whereas here, in our real world, ngược lại cái thế giới chúng ta ở, in our world right here, okay, it is very foggy, it's very confusing, it's very dark. Cái chỗ chúng ta ở đó, nó rất là mù mịt, nó rất là tối tăm. And that's why there's a way to get out of it. Thật cần cái chỗ, cần con đạo để mà thoát. You know, the way to end suffering, the way to liberation, the way to light. Thành con đạo là con đạo để mà thoát ra cái mù mịt, cái thoát ra cái khổ, được cái giải thoát và tìm được ánh sáng. That's the way. And this way here is a concept from Taoism that the Buddha stole from in China. Thành ra cái quan niệm đạo này là của bên Từ, cái danh từ của đạo giáo. The Taoists taught each other, there's a fog, therefore you need to get out. Okay? Thành bên đạo giáo ta dạy rằng là cái việc có con đạo để mà thoát được cái mù mịt này. But
And it turns out their way is not ultimate. Their way is only limited. It brings you to something that's less foggy, but they don't recognize that they're still very refined fog they're not aware of. Bên đạo giáo nó có phương pháp họ hướng dẫn cái tín đồ của họ tới cái chỗ nó sẽ bớt mù mịt, mà họ không, cái nhãn thức của họ, nhãn quan họ không thể thấy được cái chỗ đó vẫn còn mù mịt một cách rất là vi tế mà họ không thấy được. Okay. Whereas Buddhism, the Buddhist way is to bring you all the way out where you see the sun, if you will. It's bright and shiny. You see everything clearly. Okay. Ngược lại, Phật giáo mình giống như là nói một cách ví dụ, Phật giáo mình tương tự như là con đường để quý vị thoát ra tới cuối tận đường, tận cùng luôn, để thấy mặt trời. Lúc đó mọi sự đều sáng, rõ ràng hết. Okay. For example, another example, một ví dụ khác. You take Catholicism or Christianity. Ví dụ khác là bên tôn giáo, bên Thiên Chúa giáo. Their way, they have a way to get out. Họ cũng có con đường, con đạo để thoát ra. Their way is ascend to the heavens. Thì con đường họ là thoát lên thiên đường, chạy lên thiên đường. The heavens is true. You go to the heavens, it's better, much better. You're less foggy. Your mind is less foggy. Quý vị lên thiên đường, tự động cái óc quý vị nó sẽ bớt mù mịt hơn nhiều. Okay, for sure. But it's still more foggy Taoist mind. Nhưng mặc dù như vậy, cái óc những cái bên thiên đường đó, những người cái bên quả trời đó vẫn còn mù mịt hơn cái óc của bên người đạo giáo. If you want to compare, for comparison purposes, the Taoist mind is less foggy here, and the Taoist and the Christian mind is a lot more foggy, and we're here, if you will. Okay. Nói cách khác, mặc dù lên thiên đường, óc vẫn còn mù mịt như thường, nhưng điều thiệt ra mù mịt nhiều hơn là bên óc người đạo giáo nhiều. All right. So that's why the way is the way to liberation, the way to clarity, the way to self-mastery. Nên con đạo này là cái đạo của giải thoát, con đạo của cái sáng suốt, con đạo của cái tự chủ. In Buddhism, in Mahayana, only in Mahayana, bên Đại Thừa mới có quan niệm of self-mastery. Đại Thừa có quan niệm là tự tại. Okay? That's not available in other teachings. Mấy chỗ khác người ta không lý thuyết là không vậy. The self-mastery is the state where, or the state of liberation. Cái tự tại là mình một cái cảnh giới mình được giải thoát. For example, you feel comfortable going down to have lunch. Quý vị chẳng hạn ngày hôm nay quý vị muốn lát là dám xuống ăn trưa là không? You feel comfortable going downstairs to the basement and have lunch? Many you would say, no, I don't feel like going down there because there might be coronavirus. Okay? In the utensils, in the chairs, in the air, and so forth. Một số người quý vị nói là tôi sợ, tôi không muốn xuống dưới kia là tại vì tôi cảm thấy dưới kia có thể có mấy con vi khuẩn, nó coronavirus, nó có thể ở trên cái dĩa, cái chén, cái ghế, cái không khí. Okay? Whereas if you're at ease in Mahayana, người Đại Thừa chúng ta ngược lại. Okay? Bên Đại Thừa chúng ta, we're so at ease, chúng tôi rất là tự tại. Or you might go stupid. Okay? We go anyway and we don't care. Đại Thừa chúng ta tự tại đến độ mà có thể nói một cách ngu ngốc, đến độ đi xuống tỉnh bờ không biết sợ sệt gì hết. Okay? Because we know it's not from stupidity. It sounds stupid. Đối với ngoài ta nghĩ cái đó là ngu ngốc. Okay?
Because the scientists are saying, you have to sanitize these things. Người khoa học gia nói là quý vị phải sát trùng đó không thôi. Or the coronavirus, you could be infected and you could die. Quý vị có thể bị nhiễm trùng, có thể bị chết. For us, we so at ease, chúng tôi rất là thoải mái. We say, well, if we get infected, we might have to kill the virus. Nếu con virus, chúng tôi tự tại đâu nói, mà nếu như mà nó nhập vào cơ thể chúng tôi phải giết tụi nó. Okay? If I get infected, I just have to recover. Mà nếu mà nhiễm trùng thì chúng tôi phải tự chữa, phải sát trùng, phải tự chữa bệnh lấy. Okay? So there's no fear whatsoever. Không có sợ sệt gì hết. So one aspect of self-mastery is a lack of fear. Một cái trạng thái của tự tài là không có sợ gì hết á. Vô ý. No fear whatsoever. Okay? Of anything. Không sợ gì hết á. For example, my students, học trò của thầy đó, they become fairly fearless. Học trò thầy họ nó cũng khá lắm. Nó not quite at ease yet, vẫn chưa tự tại lắm. Nhưng đều nó bớt sợ nhiều lắm. And they still feel one thing, vẫn sợ một cái cuối cùng. What is that? What is that you are all afraid of? Tụi bay sợ gì? Go ahead. Don't answer the old monk. Ông già đừng trả lời. Let the young people give the young people a chance. Cho mấy tụi trẻ có cơ hội đi. Già mà đâu điếc ở đâu sợ sấm nữa. Yes. What are you afraid of still? Come on, be honest. What are you afraid of? Huh? Death. Sợ chết. Very good. Sợ chết. Are you afraid of death? Are you afraid of death? Are you afraid of death? I'm pointing my finger at you. Are you afraid of death? He is afraid of death. Are you afraid of death? Not afraid of death. Hey, you. It's okay. Are you afraid of death? See, he has to think. He's not afraid. Are you afraid of death? Are you afraid of death, you Korean there? Hey, the Korean lady. Are you afraid of death? Yes, afraid of death. You see? Yeah. Of course you should be afraid of death. You gotta be stupid if you're not afraid of death. But part of self-mastery is not be afraid of death. Cái tự tại, đương nhiên ai cũng sợ chết rồi, nhưng để cái tự tại là không sợ chết đâu nữa. We know I'm afraid of death. What are you afraid of? Sợ gì? Hey, what are you afraid of? You afraid of nothing? You don't know. Still very foggy. Sợ gì? Give the old monk a last chance before he dies. Sợ nhất là mình mất niềm tin cái Phật tánh của mình, và mình mất niềm tin cái cách thực hành của mình, rồi mình bỏ cuộc. So he's afraid to quit. He's afraid to lose the faith. How about you? What are you afraid of? You, the Chinese person. I mean, the Taiwanese, excuse me. Taiwanese, not Chinese. Okay, they get very offended. What are you afraid of? I have to think about it. You're not straightforward. Your mind is not straight. I've caught you. Your mind is not straight. If you have to think about it, you're not straight. You are trying to think to find a safe answer. Hỏi cái con nhỏ kia nói mày sợ gì? Nó để con suy nghĩ. Tức là mày suy nghĩ là cái óc mày không có thẳng thắn rồi. Phải suy nghĩ là chết rồi. Suy nghĩ để tìm một câu trả lời để mà an toàn. Yes, Billy.
Master, I think everyone's afraid of hurt, not death. Everyone is afraid of being hurt? Yeah. By who? Because when you're dead, you don't have feeling anymore. I'm afraid of hurt. Me. You're afraid to get hurt? Yeah. By Every your time I'm woman? hurt, I don't know. Every time I'm hurt, I can't stand the hurt. Okay, that makes sense. Afraid of being hurt by his girlfriend. So so this way place here is, as you practice, you see clearer and clearer and clearer and clearer, because as you enter samadhi, okay, you're able to pierce more of this fog. Nói cách khác, and that's how you can tell one aspect of the deviancy is that it's designed to entrap you. Okay, whereas this way here is the way of clarity. As you progress, as you enter samadhi and your samadhi increases, you see clearer. Okay, thành ra cái đạo này nó khác cái chỗ khác, ở cái tôn giáo khác, cái phương pháp khác ở chỗ là cái vị thấy ấy, càng ngày càng nhập định mà càng định càng cao thì càng thấy rõ hơn. Okay, so you see clearer and you get closer and closer to liberation. Okay, và thành ra cái đạo là càng ngày càng thấy rõ hơn và càng ngày gần cái sự giải thoát hơn nữa. And as a side benefit, và một cái lời nhỏ nhỏ is that your peace and bliss actually increases. Và nói một cái lời nhỏ nhỏ bên cạnh là càng ngày cái gì, cái an lạc, cái việc đó nó càng mạnh, nó càng lớn hơn nữa. Whereas I know a lot of people who go to meditation looking for peace and bliss, that is static, that is stagnant. It doesn't change. Year after year after year. I know that because their teachers are like that. Thầy biết đại đa số những người đi học thiền, họ nói tôi thiền là tôi có cái sự an lạc khoan khoái đó. Thầy biết cái khoan khoái của họ có đó, nó không có đổi, nó không có tăng trưởng tí nào hết. Tại sao thầy biết? Tại vì thầy biết những cái người thầy mà dạy họ đó chỉ chừng đó thôi, không thể nào tăng trưởng được. You're limited by your teacher. Okay, so the how do you find deviant? How do you avoid deviant teachers? So you need to go to the way places that people like Kirti is talking about. The kind of way places talking about is the way. Unfortunately, I'm going to offend a lot of people. The way here refers to the way of Mahayana. Okay, the ultimate way. Do not settle for less. Là cái đạo này là cái đạo mà cái đạo này là cái đạo rốt ráo. Quý vị không thể nào đi nửa lưng chừng được. Don't stop midway. You deserve much better than that. Quý vị không nên dừng chân ở giữa đường. Tại vì quý vị xứng đáng. Anyone and everyone is capable of going all the way. All of us, bar none. Tất cả mọi người đều có thể đi tới con đường rốt ráo đó. It's not reserved just for anyone. It's for everyone. Con đường này cho tất cả mọi người. It's for Koreans, for Vietnamese, it's for men, for women, for children who are sleeping. Okay? It's for everyone. Cái con đạo này cho tất cả mọi người, nam, nữ, lớn bé, người ngủ, người thức. Okay? Everyone. Okay? There's no discrimination. That's another aspect
of how do you find a place where it's not deviant? Because there's no discrimination. This way place here, it doesn't say, oh, we only serve the Koreans. Okay, anyone who's not Korean, we need to stick to the Korean way, or we need to stick to the Vietnamese way, we need to stick to American way, we need to stick to the Jewish way, we need to stick to the Navajo way. There's no such a thing. Okay, because if you do only Navajo, you cannot save the Cherokee. Okay, thành ra nó không, there's no discrimination, không có phân biệt. There's no discrimination between men and women, không có phân biệt giữa nam và nữ. There's no discrimination about your skin color, có phân biệt giữa cái. It's by doing, it's not by talking. Cái sự hành động đó, nó không có sự phân biệt ở trong, không phải cái miệng nói. People talk about it. Oh, I know, I believe in men and women are equal. Mình tin là chúng tôi tin, người nói cái miệng nói tôi tin là nam nữ bình đẳng. And then you go home and you tell your girlfriend, hey, cook something to eat for us to eat. Về nhà sai bồ này, em nấu món ăn mình ăn đi. That's no equal right there. Đó là hoàn toàn không có đồng bình đẳng ở trong đó. Okay? So those are the few things that you can tips you can tell you that's not deviant. Okay, and in particular, one very important aspect. Actually, when I thought about it, when I think about it, this way place here, we really, I looked at my teachers' way places. Thầy để ý tới mấy cái đạo tràng ông thầy của thầy Ngài Tiến Hóa này. They only practice Buddhist things. Ngài đạo tràng Ngài Tiến Hóa chỉ dạy những cái Phật pháp thôi. Okay, we don't teach weightlifting, chúng tôi không dạy cử tạ. We don't teach Tai Chi, chúng tôi không dạy tài chi. Because we feel you want to learn weightlifting, go to the gym. Muốn học cử tạ tới cái gym học. People much better qualified than us. Okay, we're not specialists. Chúng tôi không phải là nghề dạy cử tạ. We're not the best in Tai Chi. Chúng tôi không phải giỏi nhất về tài chi. Otherwise, we would not call ourselves monks. Nếu chúng tôi mà dạy tài chi thì chúng tôi không phải là người giỏi nhất. You might as well go to the Wu Tang and those Tai Chi specialists where they're much better than us. Okay? Tới mấy chỗ tài chi khí công, họ giỏi hơn chúng tôi nhiều. Why would you waste your time being here? I would referring to a Tai Chi place right away. You come to and say, Master, teach me Tai Chi. I say, no, I can't. Go to find a better Tai Chi teacher. Find a better Qigong teacher. Okay? Find a better yoga teacher. I'm no yoga. I'm no yogi. Okay? I teach Buddhist things. Chúng tôi chỉ dạy Phật giáo thôi. That's the way we teach. Why? Tại sao như vậy? Because what we do is we specialize in, we emphasize, we devote our time in helping you escape the fog. We don't waste time. Chúng tôi bỏ thì giờ ra, đầu tư ra, thì giờ ra để mà giúp quý vị thoát cái mờ ám, cái u mê. Okay, because if I spend time to teach you about Tai Chi, okay, or Qigong, okay, it's not a very effective way for you to get out of the fog. It tends to bind you in the fog. That's why we don't teach you. Chúng tôi không dạy những cái đó tại vì không phải chúng tôi không phải giỏi không giỏi bằng không. Vì cái lý do chính là vì dạy cái đó nó không giúp quý vị thoát mà nó cột chân quý vị lại. It ties you, it binds you. It doesn't liberate you. Okay? And finally, in there to answer a brief answer to the question, how do you find deviant teachings? Again, you find it by going the way place where
finally, where the patriarch teaching is practiced. The patriarchs are the enlightened teachers of the Buddha that has been certified to be enlightened so that they know what they're teaching. They're competent, and you follow their teachings, okay, it's guaranteed to be proper. Cuối cùng là muốn tìm cái chánh pháp á, là phải tới mấy cái đạo tràng, mà nhất là đạo tràng mà tu những lời dạy của tổ sư. Tại tổ sư là những cái vị đệ tử có giác ngộ của Đức Phật. Only in Mahayana do you find the so-called enlightened, certified enlightened teachers called patriarchs. Okay. Bên Đại Thừa mới có cái hệ thống rất đặc biệt là hệ thống của tổ sư. Tổ sư là những cái người đã giác ngộ mà được chứng nhận đã giác ngộ rồi. If you go to those places, you will find the proper teaching. Tới đó sẽ gặp những cái chánh pháp. Okay? All right, I have a few more minutes. I hope they answered the question. I apologize for such a long answer because there's a lot more which I don't have time to explain to you. Còn nói nhiều quá mà không có thời giờ giảng cho quý vị. Okay. Anyway, the straight mind way place. So you go there and you learn, you learn the proper practice. Và quý vị tới cái đạo tràng là để học cái cách mà tu hành. And the proper practice starts with a straight mind. Học cái đó, học cái cách mà tâm trực. Because in the world, in the real world, okay, you're not supposed to be straight. You're supposed to be tortuous. Otherwise, people would not like you. People would judge you. Okay? Tại vì cái đạo tràng nơi quý vị tập về cái trực tâm. Tại vì cái thế giới bên ngoài đấy, thế giới của phàm phu là thế giới không phải thẳng thắn. Tại vì nếu cái vị mà thẳng thắn, sống thẳng thắn bên ngoài, cái vị chết, người ta sẽ bóp mũi cái vị đó. Người ta sẽ phê phán cái vị, sẽ bác bỏ cái vị. Alright? There's so much more. I really don't have time to explain this. This is such a profound phrase, sentence that Vimalakirti is trying to convey to us. Có nhiều quá mà thầy giảng không kịp về cái lời dạy rất là cao, rất là thâm sâu của ngài Duy Ma Cật này. Okay? There's a lot more. I really don't have time. Sự thật có nhiều lắm. Thầy giảng không kịp, không có đủ thời giờ mà giảng cho quý vị. Okay? All right. If there's no more question, we can stop here today. Nếu ai không có thắc mắc gì nữa, thì chúng ta ngừng lại ở đây and go have lunch. Và mời quý vị đi dùng trưa. Thank you.